Phần 1. Khởi nguồn của một mối tình không cân xứng. Thành phố ấy luôn sáng đèn, ngay cả khi màn đêm đã phủ xuống từng con phố, từng tòa nhà chọc trời phản chiếu ánh sáng như những vì sao nhân tạo. Người ta gọi nơi này là trái tim kinh tế của đất nước, nơi mà mọi tham vọng đều có thể nảy mầm, và cũng là nơi mà những khoảng cách vô hình giữa con người với nhau trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Ở trung tâm của thành phố có một khu đất rộng lớn được bao quanh bởi hàng rào sắt đen cao quá đầu người. Phía sau là những hàng cây cổ thụ được cắt tỉa cẩn thận. Nơi đó là dinh thự của gia tộc họ Trịnh, một trong những gia tộc giàu có và quyền lực nhất với lịch sử kéo dài qua nhiều thế hệ. Người đầu tiên đặt nền móng cho gia tộc không phải là một thương nhân, cũng không phải là một quan chức, mà là một lương y. Ông nổi tiếng khắp vùng nhờ tài chữa bệnh kỳ diệu. Những gia đình giàu có, quyền quý từ khắp nơi tìm đến ông, mang theo vàng bạc, châu báu để đổi lấy sức khỏe và mạng sống. Nhưng thứ ông để lại không chỉ là của cải, mà còn là danh tiếng, uy tín và một triết lý sống. Giàu có không phải để khoe khoang, mà để tạo ra giá trị. Con cháu của ông, mỗi thế hệ đều được gửi đi học ở những ngôi trường danh tiếng nhất thế giới. Có người trở thành bác sĩ, có người là kỹ sư, có người là kiến trúc sư, và có người trở thành những nhà kinh doanh xuất sắc. Họ mở rộng đế chế của gia tộc sang các lĩnh vực trọng yếu, vận tải biển, ngân hàng, ngoại thương. Dần dần, họ không chỉ là một gia đình giàu có, họ trở thành một thế lực. Và trong thế hệ hiện tại, cái tên nổi bật nhất là chị Khải Minh. Khải Minh sinh ra đã đứng trên đỉnh cao mà nhiều người cả đời cũng không thể chạm tới. Từ nhỏ, cậu đã được dạy cách cư xử như một người thừa kế. Đi đứng, nói năng, suy nghĩ, tất cả đều phải hoàn hảo. Cuộc sống của cậu được lên kế hoạch chi tiết đến từng giờ, từng phút. Nhưng có một điều mà không ai trong gia tộc nhận ra, hoặc cố tình không nhận ra, rằng Khải Minh chưa bao giờ thực sự cảm thấy tự do. Ở một ốc khác của thành phố, cách xa những tòa nhà sang trọng và những con đường lát đá sạch sẽ, có một khu phố nhỏ, nơi những căn nhà san sát nhau, mái tôn cũ kỹ và những con hẻm chằng chịt như mê cung. Nơi đó là thế giới của Nguyễn An Nhiên. Nhiên không có xuất thân đặc biệt. Cha cô là một người thợ sửa xe, mẹ bán hàng ăn nhỏ trước nhà. Cuộc sống của gia đình cô không dư dả, nhưng luôn ấm áp. Nhiên lớn lên giữa tiếng cười, mùi thức ăn và những câu chuyện giản dị mỗi tối. Từ nhỏ cô đã hiểu rằng muốn thay đổi cuộc đời, cô chỉ có một con đường duy nhất: học. Và cô đã làm điều đó một cách xuất sắc. Nhờ học bổng, Nhiên bước chân vào một trong những trường đại học danh giá nhất thành phố, nơi mà những người như cô hiếm khi xuất hiện. Ở đó, cô không chỉ phải cạnh tranh bằng kiến thức, mà còn phải đối mặt với những ánh nhìn đánh giá, những khoảng cách vô hình giữa các tầng lớp. Nhưng Nhiên chưa từng lùi bước. Cuộc gặp gỡ giữa hai con người thuộc hai thế giới khác nhau ấy diễn ra vào một buổi chiều mưa. Hôm đó, Khải Minh đến trường đại học với tư cách là đại diện của tập đoàn gia tộc, tham gia một buổi hội thảo về đầu tư và phát triển hạ tầng. Đó là một trong những trách nhiệm mà cậu không thể từ chối. Mọi thứ diễn ra đúng như dự kiến. Những bài phát biểu trơn tru, những cái bắt tay xã giao, những ánh nhìn ngưỡng mộ. Cho đến khi trời đổ mưa. Cơn mưa đến bất ngờ, nặng hạt và kéo dài. Khi buổi hội thảo kết thúc, mọi người vội vã rời đi. Những chiếc ô đắt tiền mở ra, những chiếc xe sang trọng lần lượt đón chủ nhân của chúng. Khải Minh đứng dưới mái hiên, chờ tài xế. Và rồi cậu nhìn thấy cô. An Nhiên đang loay hoay với chiếc xe đạp cũ bị tuột xích. Mưa khiến tay cô trơn trượt, mái tóc ướt dính vào mặt. Nhưng cô vẫn kiên nhẫn cúi xuống, cố gắng sửa. Không hiểu vì lý do gì, Khải Minh bước lại gần. Để tôi giúp. Giọng cậu trầm và rõ ràng. Nhiên ngẩng lên, hơi bất ngờ. Cô nhìn cậu, bộ vest chỉnh tề, đôi giày da bóng loáng và phong thái mà chỉ những người sinh ra trong nhung lụa mới có. Không cần đâu, tôi làm được, cô trả lời, giọng bình thản. Khải Minh khẽ nhíu mày. Cậu không quen bị từ chối, đặc biệt là một cách thẳng thừng như vậy. Nhưng thay vì bỏ đi, cậu lại ngồi xuống bên cạnh cô.
Xích bị kẹt ở đây, cậu nói chỉ tay. Nhiên nhìn theo rồi khẽ gật đầu. Hai người im lặng một lúc, chỉ còn tiếng mưa rơi lộp bộp trên mái tôn và tiếng kim loại va chạm. Cuối cùng chiếc xe cũng được sửa xong. Xong rồi, Khải Minh nói, đứng dậy. Nhiên cũng đứng lên, lau tay vào chiếc khăn nhỏ. Cảm ơn, cô nói, rồi dắt xe chuẩn bị rời đi. Cô không hỏi tên tôi à? Khải Minh bất ngờ hỏi. Nhiên quay lại, nhìn cậu một giây. Không cần thiết. Cô đáp rồi đạp xe đi, để lại Khải Minh đứng đó. Lần đầu tiên trong đời cảm thấy bị bỏ lại phía sau. Cơn mưa hôm đó đã kết thúc, nhưng nó cũng là khởi đầu cho một câu chuyện mà cả hai người đều không thể ngờ tới. Một mối tình sẽ phải đối mặt với khoảng cách, định kiến, quyền lực và cả những bí mật của một gia tộc kéo dài qua nhiều thế hệ. Phần 2. Những lần gặp không dự kiến. Sau buổi chiều mưa hôm đó, cuộc sống của Trịnh Khải Minh quay trở lại quỹ đạo quen thuộc của nó. Những cuộc họp, những bản báo cáo, những con số khổng lồ và những quyết định có thể ảnh hưởng đến hàng nghìn con người. Nhưng có một điều không còn như cũ. Cậu bắt đầu nhớ đến cô gái ấy. Không phải vì cô đặc biệt xinh đẹp, dù cô có một vẻ đẹp rất riêng, nhẹ nhàng và không phô trương. Cũng không phải vì cô khác biệt hoàn toàn. Trong thế giới của cậu, khác biệt không phải là điều hiếm, mà là vì cách cô nhìn cậu. Không tò mò, không ngưỡng mộ, không dè chừng, chỉ đơn giản là không quan tâm. Điều đó đối với Khải Minh lại là thứ hiếm hoi nhất. Một tuần sau, Khải Minh quay lại trường đại học. Lý do chính thức là kiểm tra tiến độ một dự án hợp tác giữa tập đoàn và khoa kiến trúc. Nhưng lý do thực sự, cậu không nói với ai, kể cả chính mình. Cậu đi dọc theo hành lang dài, nơi sinh viên qua lại tấp nập. Nhưng ánh nhìn lại một lần nữa hướng về phía cậu. Bộ vest, khí chất và cả danh tiếng của gia tộc họ Trịnh khiến cậu luôn nổi bật. Nhưng lần này cậu không để ý đến họ. Cậu đang tìm một người. An Nhiên đang ở thư viện. Cô ngồi ở góc quen thuộc. Xung quanh là những cuốn sách dày cộp và một chiếc laptop cũ. Ánh sáng từ cửa sổ chiếu vào khiến khung cảnh trở nên yên tĩnh đến mức gần như tách biệt khỏi thế giới bên ngoài. Khải Minh nhìn thấy cô trước khi cô kịp nhận ra cậu. Cậu đứng đó vài giây, chỉ để chắc chắn rằng mình không nhầm. Rồi cậu bước tới. Lại gặp cô rồi. Nhiên ngẩng lên, ánh mắt cô thoáng qua một chút bất ngờ, nhưng rất nhanh chóng trở lại bình thản. Chỉ một chữ. Khải Minh kéo ghế ngồi xuống đối diện cô, như thể đó là điều hiển nhiên. Cô học ngành gì? Kiến trúc. Cô giỏi không? Nhiên khẽ nhướng mày. Câu hỏi đó có cần thiết không? Khải Minh bật cười nhẹ, một phản ứng mà ngay cả cậu cũng thấy lạ. Có lẽ là không. Một khoảng im lặng ngắn, nhưng không khó chịu. Từ hôm đó, Khải Minh bắt đầu xuất hiện ở trường thường xuyên hơn. Lúc đầu chỉ là những lần tình cờ, nhưng dần dần ngay cả cậu cũng không buồn giả vờ nữa. Cậu và Nhiên bắt đầu nói chuyện nhiều hơn. Những cuộc trò chuyện của họ không giống bất kỳ điều gì Khải Minh từng trải qua. Nhiên không quan tâm đến gia thế của cậu. Cô không hỏi về tiền bạc, về tập đoàn hay những mối quan hệ quyền lực. Cô hỏi, cậu có bao giờ thấy mệt không? Khải Minh im lặng vài giây. Không. Vậy là có. Cô nói rồi tiếp tục đọc sách. Một buổi tối, họ ngồi trên bậc thềm phía sau trường. Thành phố lên đèn, ánh sáng trải dài như một dòng sông không bao giờ dừng lại. Cậu đã bao giờ tự chọn cuộc sống của mình chưa? Nhiên hỏi. Khải Minh nhìn về phía xa. Cuộc sống của tôi đã được chọn từ trước khi tôi sinh ra. Vậy cậu có muốn thay đổi không? Cậu không trả lời ngay. Một cơn gió nhẹ thổi qua. Không đơn giản như vậy. Nhiên gật đầu. Tớ biết. Rồi cô nói thêm rất khẽ. Nhưng không phải là không thể. Dần dần, sự hiện diện của Nhiên trở thành một phần trong cuộc sống của Khải Minh. Cô là người duy nhất không yêu cầu gì từ cậu, không kỳ vọng, không ràng buộc. Và chính điều đó lại khiến cậu bắt đầu thay đổi.
Cậu bắt đầu đặt câu hỏi về gia tộc, về trách nhiệm, về chính bản thân mình. Nhưng có những thứ không thể giấu mãi. Một ngày nọ, trong phòng họp lớn của tập đoàn, cha của Khải Minh, người đứng đầu hiện tại của gia tộc, đặt một tập hồ sơ xuống bàn. Con quen cô gái này. Trong hồ sơ là thông tin của Nguyễn An Nhiên, chi tiết đến mức khiến người khác lạnh sống lưng. Khải Minh không phủ nhận. Vâng. Người đàn ông nhìn cậu, ánh mắt không giận dữ mà lạnh lẽo. Con biết điều này có nghĩa là gì không? Chỉ là một mối quan hệ cá nhân. Không có gì là cá nhân khi con mang họ Trịnh. Không khí trong phòng trở nên nặng nề. Gia tộc này không tồn tại đến ngày hôm nay nhờ cảm xúc, cha cậu nói tiếp, mà nhờ lựa chọn. Tối hôm đó, Khải Minh không đến trường. Nhiên ngồi một mình trên bậc thềm quen thuộc. Cô không nhắn tin, không gọi điện, như thể cô đã đoán trước được điều gì đó. 3 ngày sau, Khải Minh xuất hiện. Cậu trông mệt mỏi hơn bình thường. Chúng ta cần nói chuyện, cậu nói. Nhiên nhìn cậu rồi khẽ gật đầu. Hai người đi bộ, không nói gì, cho đến khi dừng lại ở con đường nhỏ phía sau trường, nơi ít người qua lại. Gia đình tôi biết về cô, Khải Minh nói thẳng. Nhiên không tỏ ra bất ngờ. Ừ. Và họ không đồng ý. Một khoảng lặng. Cũng hợp lý, cô nói. Câu trả lời đó khiến Khải Minh khựng lại. Cô không định nói gì sao? Nhiên nhìn cậu. Ánh mắt cô vẫn bình tĩnh, nhưng có điều gì đó sâu hơn. Tớ nên nói gì? Phản đối, tức giận, hay ít nhất là quan tâm? Khải Minh nói, giọng có phần căng thẳng. Nhiên khẽ cười, nhưng nụ cười rất nhẹ. Khải Minh, tớ chưa bao giờ nghĩ mình sẽ thuộc về thế giới của cậu. Nhưng... Cũng giống như cậu, cô cắt lời, chưa bao giờ thực sự thuộc về thế giới của tớ. Câu nói đó ở lại rất lâu trong tâm trí Khải Minh, như một vết cắt không nhìn thấy. Đêm hôm đó, lần đầu tiên trong đời, Khải Minh không về dinh thự. Cậu lái xe đi, không có điểm đến. Thành phố vẫn sáng, nhưng trong lòng cậu có điều gì đó đang bắt đầu sụp đổ. Ở một nơi khác, An Nhiên ngồi bên cửa sổ. Cô nhìn ra con hẻm nhỏ quen thuộc, nơi ánh đèn vàng hắt xuống nền xi măng cũ. Cô biết mọi thứ sẽ không còn như trước nữa. Nhưng cô cũng biết điều khó khăn nhất không phải là mất đi một người, mà là phải đối diện với câu hỏi: liệu họ có thực sự thuộc về nhau ngay từ đầu? Phần 3. Bí mật được chôn giấu. Sau cuộc nói chuyện hôm đó, Khải Minh và An Nhiên không gặp lại nhau trong một thời gian. Không phải vì họ cắt đứt liên lạc, mà vì cả hai đều hiểu có những khoảng lặng không thể lấp đầy bằng lời nói. Gia tộc họ Trịnh không hành động vội vàng. Họ không cần phải làm vậy. Quyền lực thực sự không nằm ở việc ép buộc, mà ở khả năng khiến đối phương tự rút lui. Và họ bắt đầu bằng cách tiếp cận An Nhiên. Một buổi sáng khi Nhiên vừa rời khỏi lớp học, cô nhận được một lời nhắn ngắn gọn. Chúng tôi muốn gặp cô. Không ký tên, không giải thích, nhưng cô biết là ai. Cuộc gặp diễn ra trong một quán cà phê yên tĩnh, nằm trên tầng cao của một tòa nhà nhìn ra toàn thành phố. Không gian sang trọng, tách biệt, nhưng một thế giới khác. Người phụ nữ ngồi đối diện cô khoảng ngoài 50 tuổi. Bà mặc đơn giản, nhưng từng chi tiết đều toát lên sự tinh tế và quyền lực. Đó là mẹ của Khải Minh. Cháu là An Nhiên. Vâng, ta đã xem hồ sơ của cháu. Câu nói ấy khiến không khí trùng xuống, nhưng Nhiên không tỏ ra khó chịu. Cô muốn nói gì? Người phụ nữ nhìn cô một lúc lâu. Cháu thông minh, cháu chắc cũng hiểu mối quan hệ này không thể đi xa. Cháu biết. Câu trả lời nhanh đến mức khiến bà thoáng khựng lại. Vậy tại sao cháu vẫn tiếp tục? Nhiên im lặng vài giây. Cháu không nghĩ là mình đang tiếp tục điều gì cả. Vậy cháu nghĩ đây là gì? Chỉ là hai người gặp nhau.
Một câu trả lời đơn giản nhưng lại khiến người phụ nữ không thể phản bác ngay lập tức. Bà lấy từ trong túi ra một tập hồ sơ, đặt lên bàn, đẩy về phía Nhiên. Trước khi cháu quyết định điều gì, ta nghĩ cháu nên xem cái này. Nhiên mở ra, trang đầu tiên là một bức ảnh cũ đã ngả màu theo thời gian. Trong ảnh là một người đàn ông trung niên mặc áo dài, đứng trước một căn nhà gỗ. Bên cạnh ông là một cô bé khoảng 7-8 tuổi. Nhiên nhíu mày. Đây là... ông cố của cháu. Tim cô chợt trùng xuống. Và người đàn ông đó, bà nói tiếp chỉ vào bức ảnh, chính là người đã từng làm việc cho tổ tiên của gia tộc chúng ta. Câu chuyện bắt đầu từ hơn nửa thế kỷ trước, khi người sáng lập gia tộc họ Trịnh, vị lương y nổi tiếng, đang ở đỉnh cao danh tiếng. Ông có một người học trò, tài năng, tận tâm và trung thành. Người học trò đó chính là ông cố của An Nhiên. Ông ấy đã giúp đỡ tổ tiên của chúng tôi rất nhiều, người phụ nữ nói, giọng chậm rãi. Nhưng rồi một chuyện đã xảy ra. Chuyện gì? Có một phương thuốc quý hiếm có thể chữa một căn bệnh mà lúc đó gần như vô phương cứu chữa. Cả hai người cùng nghiên cứu, nhưng chỉ có một người được ghi tên. Nhiên cảm thấy tay mình lạnh đi. Ý cô là... gia tộc chúng ta đã công bố phương thuốc đó. Người phụ nữ nhìn thẳng vào cô. Dưới tên của tổ tiên chúng ta. Không gian như lặng đi. Vậy còn ông cố của cháu? Nhiên hỏi, giọng thấp. Người phụ nữ không trả lời ngay. Ông ấy rời đi. Chỉ vậy thôi? Không. Một khoảng dừng. Ông ấy mất tất cả. Theo những gì được ghi lại trong hồ sơ, sau khi rời khỏi nơi đó, ông cố của Nhiên không còn được mời chữa bệnh ở những gia đình giàu có nữa. Danh tiếng biến mất, cơ hội biến mất, cuộc đời ông rẽ sang một hướng khác. Gia tộc cháu từ đó trở đi, Nhiên nói dở, không bao giờ giàu có trở lại. Người phụ nữ hoàn tất câu nói. Nhiên đóng tập hồ sơ lại. Cô không run, nhưng có thứ gì đó bên trong cô đang dịch chuyển. Cô muốn cháu làm gì? Người phụ nữ nhìn cô. Ta không yêu cầu cháu rời xa Khải Minh. Nhiên ngẩng lên. Ta chỉ muốn cháu hiểu, giữa hai đứa không chỉ là khoảng cách về tiền bạc. Vậy là gì? Là một món nợ. Từ đó rơi xuống giữa hai người, không ai nhìn thấy, nhưng đủ nặng để kéo mọi thứ xuống. Tối hôm đó, Khải Minh tìm đến Nhiên. Cậu có vẻ đã biết chuyện. Cô đã gặp mẹ tôi. Ừ. Bà đã nói gì? Nhiên nhìn cậu một lúc lâu. Cậu có biết không? Cô hỏi. Khải Minh im lặng, và chính sự im lặng đó là câu trả lời. Cậu biết, không phải câu hỏi. Gia tộc tôi có những chuyện trong quá khứ không thể thay đổi. Vậy cậu chấp nhận nó? Không, Khải Minh nói ngay. Nhưng tôi cũng không thể phủ nhận nó. Hai người đứng đối diện nhau. Lần đầu tiên không còn là khoảng cách giàu, nghèo, mà là một thứ gì đó sâu hơn, cũ hơn và khó tháo gỡ hơn. Nhiên, Khải Minh nói, giọng trầm xuống. Điều đó không liên quan đến chúng ta. Cô nhìn cậu. Cậu chắc không? Chúng ta là chúng ta. Nhưng cậu là họ Trịnh. Cô nói khẽ. Và tớ là hậu duệ của người đã mất tất cả vì gia tộc đó. Gió thổi qua, mang theo hơi lạnh của đêm. Không ai nói thêm gì. Một lúc sau, Nhiên lên tiếng. Nếu một ngày cậu phải chọn... Chọn gì? Giữa việc bảo vệ gia tộc của cậu và việc sửa sai cho quá khứ đó. Cô nhìn thẳng vào mắt cậu. Cậu sẽ chọn gì? Khải Minh không trả lời. Không phải vì cậu không có câu trả lời, mà vì cậu biết bất kỳ câu trả lời nào cũng sẽ phá vỡ điều gì đó giữa họ. Đêm đó, họ chia tay nhau mà không nói lời tạm biệt. Ở hai nơi khác nhau của thành phố, hai con người nhìn về cùng một bầu trời. Nhưng lần này, họ không còn nhìn thấy cùng một điều. Vì đôi khi, thứ chia cắt con người không phải là hiện tại,
mà là những gì đã xảy ra từ rất lâu trước khi họ được sinh ra. Phần 4. Những gì còn lại. Sau đêm đó, Khải Minh và An Nhiên không gặp lại nhau nữa. Không có lời chia tay chính thức, không có một tin nhắn kết thúc, chỉ là không ai tìm đến ai. Thành phố vẫn vậy, vẫn sáng, vẫn ồn ào, vẫn không quan tâm đến việc có bao nhiêu câu chuyện đang bắt đầu và bao nhiêu câu chuyện đang lặng lẽ kết thúc mỗi ngày. Vài tháng sau, tin tức về Khải Minh xuất hiện trên các mặt báo kinh tế. Anh chính thức đảm nhận một vị trí quan trọng trong tập đoàn của gia tộc. Một quyết định được xem là tất yếu, một bước đi mà ai cũng đã đoán trước. Người ta nói về anh như một người thừa kế hoàn hảo, điềm tĩnh, lý trí và không để cảm xúc chi phối. Nhưng không ai biết rằng trong một căn phòng làm việc rộng lớn có một lân kéo luôn được khóa lại. Bên trong là một tập hồ sơ cũ và một tấm ảnh đã ngả màu theo thời gian. Khải Minh không quên, anh không thể. Bởi vì sau khi tự mình tìm hiểu, anh phát hiện ra một điều mà ngay cả mẹ anh cũng không nói hết. Phương thuốc năm đó không phải bị lấy, mà là được trao. Người học trò, ông cố của An Nhiên mới là người quyết định để tên của người thầy đứng ra công bố. Vì ông biết, trong xã hội lúc đó, chỉ có danh tiếng của người thầy mới đủ sức khiến phương thuốc được tin tưởng và lan rộng. Còn ông chỉ là một người không có vị thế. Ông đã chọn để cứu nhiều người hơn, chọn để biến mất khỏi câu chuyện. Nhưng cái giá của lựa chọn đó là cả một cuộc đời bị lãng quên. Khải Minh ngồi rất lâu trong phòng hôm đó, không phải để tiếc nuối, mà là để hiểu rằng có những sự thật không nằm ở việc ai đúng, ai sai, mà nằm ở việc ai đã chấp nhận hy sinh điều gì. Ở một nơi khác của thành phố, hoặc có thể là một thành phố khác, An Nhiên cũng đang sống cuộc sống của mình. Cô đã tốt nghiệp, không ở lại nơi từng gắn bó, cũng không chọn một công ty lớn. Cô đến một vùng ven biển, nơi những ngôi nhà nhỏ nằm san sát nhau, nơi gió thổi mạnh và mùi muối luôn hiện diện trong không khí. Cô làm việc trong một dự án xây dựng cộng đồng, thiết kế những ngôi nhà đơn giản, bền vững, đủ để người ta sống, không hào nhoáng, nhưng thật. Một buổi chiều, khi đang dọn lại đống tài liệu cũ, cô tìm thấy tập hồ sơ năm đó. Cô đã không mở nó ra trong một thời gian dài. Lần này, cô đọc lại, chậm hơn, kỹ hơn, và cô nhận ra điều mà trước đây cô đã bỏ lỡ. Có một trang tài liệu được ghi chú bằng tay, nét chữ cũ nhưng rõ ràng, không phải của gia tộc họ Trịnh, mà là của chính ông cố cô. Không phải ai được nhớ đến cũng là người quan trọng nhất, và không phải ai biến mất cũng là người thất bại. Nhiên ngồi lặng đi một lúc lâu. Gió từ biển thổi vào, làm rung nhẹ những tờ giấy. Cô không biết Khải Minh đã biết điều này hay chưa, và có lẽ cô cũng không cần biết. Nhiều năm sau, thành phố vẫn thay đổi. Những tòa nhà mới mọc lên, những con đường được mở rộng, và đế chế của gia tộc họ Trịnh vẫn tiếp tục lớn mạnh. Một trong những dự án mới của họ là phát triển nhà ở cho các khu vực ven biển. Một hướng đi bất ngờ nhưng cần thiết. Trong một buổi khảo sát, Khải Minh đến một vùng biển xa. Anh không thường trực tiếp tham gia những chuyến đi như vậy, nhưng lần này anh muốn tự mình nhìn thấy. Gió biển vẫn mạnh, mang theo vị mặn quen thuộc. Anh bước qua những con đường nhỏ, nhìn những ngôi nhà đơn giản nhưng được thiết kế rất hợp lý, không cầu kỳ nhưng có sự tinh tế. Người thiết kế những căn này là ai? Anh hỏi. Một người trong đoàn trả lời. Một kiến trúc sư trẻ, không nổi tiếng nhưng làm việc rất có tâm. Cô ấy tên gì? Người kia lật tài liệu. Nguyễn An Nhiên. Khải Minh không nói gì, chỉ khẽ gật đầu. Anh không tìm cô. Dù chỉ cần một câu hỏi nữa, anh có thể biết cô đang ở đâu. Chiều hôm đó,
Anh đứng một mình bên bờ biển, nhìn những con sóng nối nhau vào bờ rồi tan đi. Ở một nơi không xa, An Nhiên cũng đang đứng trên một bãi cát khác, có thể cùng một đường bờ biển hoặc không. Cả hai đều không biết về sự hiện diện của nhau, nhưng có một điều giống nhau, họ đều đã chọn cuộc sống của mình. Không phải là cuộc sống dễ dàng hơn, cũng không phải là cuộc sống mà người khác mong đợi, mà là cuộc sống mà họ có thể chấp nhận. Và có lẽ trong một cách nào đó rất lặng lẽ, họ vẫn đang bước tiếp cùng nhau. Không phải như hai người yêu, mà như hai con người đã từng gặp nhau vào đúng thời điểm để thay đổi hướng đi của cuộc đời nhau. Câu chuyện không kết thúc ở việc họ có ở bên nhau hay không, mà ở chỗ sau tất cả họ đã trở thành những người như thế nào. Và đôi khi một mối tình không cần một cái kết rõ ràng vẫn có thể là điều trọn vẹn nhất trong cuộc đời. Ngoại truyện Một Ngày Có Gió. Nhiều năm sau, thành phố biển vẫn giữ nhịp sống chậm rãi của nó. Buổi sáng bắt đầu bằng tiếng sóng, buổi chiều kết thúc bằng màu trời nhạt dần phía chân trời. Ở nơi này, thời gian không trôi nhanh, nó chỉ lặng lẽ đi qua. Hôm đó là một ngày có gió. Gió không quá mạnh, nhưng đủ để làm bay nhẹ những tấm rèm cửa và khiến những tán cây ven đường khẽ rung lên. An Nhiên đi dọc theo con đường ven biển quen thuộc. Cô vừa hoàn thành một dự án nhỏ, một dãy nhà mới cho những gia đình vừa chuyển đến. Không lớn, không nổi bật, nhưng đủ để cô cảm thấy một ngày của mình có ý nghĩa. Cô dừng lại ở một quán cà phê nhỏ. Quán không có biển hiệu lớn, chỉ là một căn nhà gỗ với vài chiếc bàn đặt ngoài trời, hướng ra biển. Cô gọi một ly cà phê, ngồi xuống. Một lúc sau có người bước vào. Tiếng bước chân không vội, nhưng đủ để khiến cô ngẩng lên. Là Khải Minh. Không có khoảnh khắc đóng băng, không có nhạc nền trong tưởng tượng, chỉ là hai người nhìn thấy nhau sau rất nhiều năm. Anh trông không khác nhiều, vẫn điềm tĩnh, vẫn là kiểu người mà dù đứng ở đâu cũng khiến không gian xung quanh trở nên trật tự hơn. Nhưng có điều gì đó mềm lại, khó nhận ra nếu không từng biết anh trước đây. Còn Nhiên, cô không còn là cô sinh viên năm nào. Ánh mắt cô vẫn bình thản, nhưng sâu hơn, giống như một người đã đi qua đủ nhiều để không còn cần chứng minh điều gì. Khải Minh bước lại gần. Lâu rồi không gặp. Giọng anh vẫn vậy, trầm và rõ ràng. Nhiên khẽ gật đầu. Lâu rồi. Không ai hỏi dạo này thế nào, không ai hỏi cậu có hạnh phúc không, vì cả hai đều hiểu những câu hỏi đó không có câu trả lời ngắn gọn. Anh ngồi xuống đối diện cô. Giữa họ là một khoảng cách vừa đủ, không xa nhưng cũng không còn gần như trước. Cậu vẫn làm kiến trúc? Anh hỏi. Cô nhấp một ngụm cà phê. Còn cậu? Khải Minh khẽ cười nhẹ. Một phần công việc của tôi có liên quan đến những thứ cậu đang làm. Nhiên nhìn anh. Dự án nhà ven biển? Một khoảng lặng nhưng không gượng gạo. Những căn nhà đó, anh nói, được thiết kế rất tốt. Cảm ơn. Không chỉ về kỹ thuật, anh dừng lại một chút, mà là cách chúng khiến người ta muốn ở lại. Nhiên không trả lời ngay. Cô nhìn ra biển. Vì tớ nghĩ nhà không phải là thứ để gây ấn tượng. Vậy là gì? Là nơi mà người ta không muốn rời đi. Khải Minh gật đầu, như thể anh hiểu, hoặc ít nhất anh muốn hiểu. Gió thổi mạnh hơn một chút, mang theo mùi muối. Cậu có biết không, anh nói, tôi đã đọc lại tất cả những tài liệu năm đó. Nhiên không quay lại. Tôi đã không biết toàn bộ sự thật. Giờ thì biết rồi. Anh nhìn cô. Cô không hỏi tôi đã làm gì với điều đó sao? Nhiên mỉm cười rất nhẹ. Không. Vì tớ nghĩ điều đó không còn quan trọng với tớ nữa. Câu nói ấy không lạnh lùng, chỉ là đủ xa. Khải Minh im lặng một lúc, rồi anh gật đầu. Còn cậu? Anh hỏi. Gì?
Cậu có từng hối hận không? Nhiên suy nghĩ một lúc, không lâu nhưng đủ để câu trả lời không phải là một phản xạ. Không, cô nói. Còn cậu? Khải Minh nhìn ra biển, những con sóng nối nhau không bao giờ dừng lại. Không hẳn, anh trả lời. Có những thứ tôi đã không giữ lại. Nhưng cũng có những thứ nếu không trải qua tôi sẽ không bao giờ hiểu. Nhìn khẽ gật đầu. Họ ngồi thêm một lúc, không nói nhiều, nhưng cũng không cần nói. Trước khi rời đi, Khải Minh đứng dậy. Có lẽ tôi sẽ còn quay lại nơi này, anh nói. Nhiên nhìn anh. Công việc? Có thể, anh khẽ cười. Hoặc không. Cô cũng cười, rất nhẹ. Chào cậu Khải Minh. Chào cậu Nhiên. Không có lời hứa gặp lại, không có một cái ôm, không có điều gì kéo dài thêm khoảnh khắc đó. Chỉ là hai người rời đi theo hai hướng khác nhau. Chiều hôm đó, gió vẫn thổi, biển vẫn như cũ. Và ở đâu đó trong thành phố rộng lớn này, có hai con người đã từng là một phần rất quan trọng trong cuộc đời nhau, nhưng không còn cần phải ở cạnh nhau để điều đó vẫn đúng.